I'm so happy. I'm feeling good. You ready? Are you ready? Celebration. Xung quanh anh một ngày mới như đang trôi nhanh, trong lòng bao ngỡ ngàng bộn bề, một niềm vui cứ đang mùa về, vội gọi vốn cho em thân yêu, từng ngày qua trong anh cô lưu, anh chờ mong ngày ta thành đôi từ lâu lắm rồi. Anh thân yêu dễ thương, người mà em bao đêm vẫn vương, anh nhìn xem kia trên phố phường, mọi người đang ngạc nhiên rất lạ thường, nào hãy nhanh chân lên anh, một ngày nắng mới đang trong xanh. Chỉ có anh và em tay cầm tay đi trong mê say. Ngày hôm nay thật vui, bên cạnh em giờ đây có anh rồi. Nhìn em xinh đẹp như muôn ngàn hoa thơm ngát hương bay. Và anh trông đẹp hơn khi nhìn anh đang rất tươi cười. Vì em chính là cô dâu hiền ngoan cho anh thêm yêu. Còn anh chính là chú rể của em đẹp nhất trên đời. Và xung quanh thật đông bạn bè thân chúc phúc đôi ta. Nào hay các người ta. Hôm nay xung quanh anh một ngày mới như đang trôi lên, trong lòng bao ngỡ ngàng bộn bề, một niềm vui cứ đang mùa về, vội gọi vốn cho em thân yêu, từng ngày qua trong anh cô lưu, anh chờ mong ngày ta thành đôi từ lâu lắm rồi. Anh thân yêu dễ thương, người mà em bao đêm vẫn vương. Anh nhìn xem kia trên phố phường, mọi người đang ngạc nhiên rất lạ. Nào hãy nhanh chân lên anh, một ngày nắng mới đang trong xanh, bao ngày vui hạnh phúc đã đến rồi. Trong lòng em tự dưng thấy buồn. Chỉ có anh và em tay cầm tay đi trong mê say. Ngày hôm nay thật vui, bên cạnh em giờ đây có anh rồi. Nhìn em xinh đẹp như muôn ngàn hoa thơm ngát hương bay. Cô dâu hiền ngoan cho anh thêm yêu. Còn anh chính là chú rể của em đẹp nhất trên đời. Và xung quanh thật đông bạn bè thân chúc phúc đôi ta. Nào hãy hát lên ca, anh và em chưa cánh bay xa. Yeah, so so happy happy happy. Mọi bất đau rồi sẽ cho qua đi. Nghe vượt đỏ đến trên đời đừng có may khi. Nào em vui lên và đừng có thích chi. Mong chờ những hạnh phúc giờ đã tới. Mong chờ những cái diệu thoại phúc mới. Anh và em ta trong tay về đến cuối trời. Anh và em ta trong tay người đã suốt đời. Chỉ có anh và em tay cầm tay đi trong mê say. Ngày hôm nay thật vui, bên cạnh em giờ đây có anh rồi. Nhìn em xinh đẹp như muôn ngàn hoa thơm ngát hương bay. Và anh trông đẹp hơn khi nhìn anh đang rất tươi cười. Vì em chính là cô dâu hiền ngoan cho anh thêm yêu. Còn anh chính là chú trên đời. Và xung quanh thật đông bạn bè thân chúc phúc đôi ta. Nào hãy hát lời ca, anh và em chấp cánh bay xa. Thank you.
sắc trai tài lại hiền, dâu rể duyên tình đẹp bền. Nè bằng lòng đi em mình cưới nhau liền.
người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng. Trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi, hoàng tử của em. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng. Trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi, hoàng tử của em. Trời cao đã cho đời mình thương nhau lúc nào. Anh ơi thành đô ngựa xe, chán ngang biết bao nhiêu dối lừa. Khi anh về đây mới thấy, thương em dãi dầu nắng mưa. Biết bao người con gái đem tình yêu đến tặng cho anh. Dẫu anh không đẹp trai, biết bao cô nàng khen anh có tài. Ôi trai tay bên người yêu, gái xanh thế gian ai xanh bằng. Nhưng trên đời ai cũng thế, sao có những chuyện lạ kỳ. Anh thương lắm những câu chuyện hẹn hò, trai gái bên dòng sông con đò. Nghe đường tình chắc phát miền Tây. Anh thương sao những giọt mồ hôi tuôn rơi trên đôi má hồng, để cho đời nó ấm đơm bông. Hỡi cô nàng hai lúa, xin về đây suốt đời bên nhau. Dẫu cho ai cười chê, ta bền tơ duyên thắm màu. Ta xây để trên đồng khô, lúa chín sẽ ra đi khắp miền. Xin cha mẹ xem tháng tốt, ngài làm cho hai đứa nên duyên. Thương lắm những câu chuyện hẹn hò, trai gái bên dòng sông con đò. Nghe đường tình chắc phát miền Tây. Anh thương sao những giọt mồ hôi tuôn rơi trên đôi má hồng, để cho đời nó ấm đơm bông. Hỡi cô nàng hai lúa, xin về đây suốt đời bên nhau. Dẫu cho ai cười chê, ta bền tơ duyên thắm màu. Ta xây để trên đồng khô, lúa chín sẽ ra đi khắp miền. Xin cha mẹ xem tháng tốt, ngài làm cho hai đứa nên duyên. Đường về hai thôn duyên dáng bên sông con thuyền xuôi mơ. Nhịp cầu băng qua con lối đi quanh co có hoa nối dài. Nhà em cuối sông ghép đôi mái tranh nâu trắng tay trước sau. Có tầm bên thương giàu, có chầu vân vương cao và đào tơ thơm ngát ngát hương trinh ban đầu.
thanh nga hồi mùa lên tiếng. Còn họ tộc mà nhà trai đến đây cũng xin kính trình với tộc của nhà gái là cho rồi chúng tôi đến đây xin phép được nhập gia. Dạ nhà gái chấp nhận giùm con. Dần thơ em khi muốn lấy chồng thì bao anh qua nói bên nhà, trước là khi mong mai bà môi sang ngõ ý thư bên mẹ cha và chầu cao mang qua giảm ngõ. Đừng ngại chi anh cứ yên lòng, đợi ngày nào em muốn lấy chồng sẽ báo trước cho anh được biết, lo bà môi ông mai lại ngay bỏ chầu cao xin cưới em. Em ơi, nếu em bên cạnh anh luôn, chúng ta như cặp uyên ương hát vang trên đồi yêu thương. Anh ơi, thế gian đâu còn ai hơn, chúng ta xinh đẹp vô ngần cầu, trong yêu đâu kén sang giàu. Của hồi môn em giữa hai bên nhà trai nhà gái đã có giao ước đến ngày hôm nay là ngày 16 tháng 10 là ngày lễ đính hôn cho hai cháu. Nên hôm nay nhà trai chúng tôi có mang một số lễ vật gồm 10 mâm, là trong đó có 2 mâm lễ và 8 mâm lộc mang sang đây trước để cho bên nhà gái để xuống ông bà, trước cúng ông bà sau cùng quý gia tộc dùng để gọi là chia sẻ tâm tình đối với nhau. Xin đại diện nhà gái nhận phần quà. Cũng báo với tộc nhà gái thì qua cái phần trình cái lễ của tộc nhà trai thì nói chung là tôi cũng được phép lời xin thay mặt tộc nhà trai xin nhận cái phần quà này. Tôi xin cảm ơn. Cũng chẳng kén muôn đằng hồ đuối, đi một bước xe hơi liền chân mà cầu sao hai đứa vui hòa. Hờ em khi muốn lấy chồng thì bao anh qua nói bên nhà, trước là khi mong mai bà môi sang ngõ ý thương. Buổi lễ nó sẽ tiến hành vào 9 giờ, nhưng bây giờ thì thời gian chưa tới giờ thì cũng xin được mãn phép để cho cháu cũng như bà con hơi thư giãn đỉnh để chờ đến giờ để tiến hành làm lễ. Hai họ thì theo như dự toán đến nay là 9 giờ làm lễ thì bây giờ đã đến giờ thì cũng xin được phép kính trình tất cả quý cô bác của hai họ là để cho chúng tôi bắt đầu tiến hành làm lễ. Và một lần nữa cũng xin kính mời quý ông bà cô bác nào còn đến để tham dự để ngồi tập thì cũng về bên trong để cho chúng tôi bắt đầu tiến hành. Thì ngày hôm nay đã đến giờ làm lễ thì cái phần nghi thức lễ để làm lễ ông bà gia tiên quá cố thì bây giờ tôi xin nhường cái quyền là điều khiển buổi lễ là thắp hương cũng như là lên đèn cho anh hai quấn của diện binh họ nhà gái để tiến hành buổi lễ hôm nay. Xin mời quý vị cho chào có tay để anh hai quấn. Nhà gái cũng như là hợp tập nhà trai thì
để chúng tôi tiến hành cái phần lễ cho thầy giáo. Kính thưa đại diện của hai họ nhà trai và nhà gái, hôm nay là ngày 16 tháng 10 năm Ất Mùi, gia đình của năm nhỏ, vợ chồng năm nhỏ có tổ lễ ăn trầu rượu cho con gái. Thì hồi xưa đó thì cũng báo với bà con cô bác là cái từ này thì hồi xưa giờ mình dùng rất nhiều, ví dụ như lễ đại đăng khoa, lễ ăn trầu rượu, lễ đính hôn. Nhưng mà ngay bây giờ thì thường thường cái phong tục của bà con mình ở địa phương thì gọi là lễ giỗ đò, thì đây nó cũng là cái điều gọn thì cũng báo thì bà con biết. Dạ dạ.
Em hôm nay là cô sao, đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói, hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm con. Sự chứng kiến của hai họ để cháu Miền và cháu Kiều Ni ngày nay coi như là đính hôn, thì được cái sự thống nhất hai bên, thì nhân dịp này thì đối với bên tôi thì chỉ có là cha mẹ chồng là sẽ có món quà đính hôn để cho cô dâu trong ngày cưới. Thì hôm nay chương trình trước quý tộc là gia đình của anh chị Năm đã cho cô dâu là một đôi bông và một cọng dây chuyền với một chiếc lá. Và kế đó thì theo cái thời buổi hôm nay thì sự thật ngày xưa anh Thắng còn mua quần áo cho đồ cô dâu, thì sự thật đó nó cũng có hơi không có được hợp thời với ý nguyện của các cháu, nên chị Năm cho riêng cháu là 3 triệu bạc để là cháu tự mua sắm theo ý thích của cháu. Vậy thì cũng xin trình trước quý tộc. Vậy thì hai cháu đến đây là cho cô dâu đến đây để cho mẹ chồng của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói, hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa. Trong ngày hôm nay thì trong khi là chị Năm đã trao mà nhận kính hôn cho hai cháu, thì bây giờ trước khi để ra mắt ông bà của bác thì hai cháu cũng có cái cúi đầu để đáp tạ thâm ân của cha mẹ như hai cháu nghiêm cúi đầu. Và tiếp tục bây giờ mời chú ghế phụ là góp vụ để cho anh có thì con cũng uống tiếp tục một hai bữa nữa, cô hai hoặc bác ba cũng phải uống chứ. Vậy hai người đó gọi là gì được anh chú khác uống hai cái bà ăn gì nó cũng lớn vậy. Chị tới hả?
tiếp tục cho nhân gõ thân thì cô cũng xin được bằng dư rồi chị Năm qua đây với anh Năm đầu ba ngồi hơn mấy chú trước nè hai bà xuôi cũng ly luôn rồi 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 cà cầm nhìn trước nè nhìn trước nè quen đấy cầm một ly cũng lâu lâu rồi đại uống gì ăn uống đi không lâu là vui lại biết lâu chứ có gì đâu là ăn xuôi chậm thì cũng ly luôn rồi cùng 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 ly cà cầm nhìn cái trước là ngon nha ở trong chậm chút rồi nhìn lên con cái cô ơi dạ rồi xong rồi. Thì hôm nay á ngày lễ đính hôn của hai cháu, chúng tôi có mang một lễ vật là một mâm trầu đến đây để gọi là những ngày xưa theo cổ truyền là món trầu để xe duyên cho cùng hai cháu. Thì hôm nay tôi xin mâm trầu này. Xong, tôi cũng xin đại diện cho họ tộc nhà trai xin mời quý vị nán lại trong giây phút thôi là để cho chúng tôi có đôi lời để kính trình. Bởi vì người ta thường nói câu cưới vợ phải cưới liều tay, chứ để lâu ngày mấy nhỏ nó trông. Thì hôm nay cưới sắp tới thì cũng đã cận kề, thì cũng xin kính trình đó là cái ngày để tân hôn là vào ngày là xin kính trình với họ tộc nhà gái là lễ cưới vào ngày 19-20 tháng 11 âm lịch năm 2015. Lễ cử hành hôn lễ tại nhà gái là 6 giờ sáng ngày 20. Dạ xin kính trình và cũng xong thông báo tất cả với họ tộc nhà gái là coi như chúng tôi là đến là 6 giờ chúng tôi hành lễ. Chị xin kính trình với họ tộc nhà gái. Họ tộc nhà trai chúng tôi thì nhân ngày cưới của hai cháu thì bên về nhà trai là anh Năm cũng có hỗ trợ cái số tiền để cho bên anh chị năm nay để cũng tổ chức một cái phần hôn lễ đó là 8 triệu. Thì ngoài chị năm cũng đến đây là trên anh năm cũng nhận con. Rồi nhận đi chứ. Rồi nhận cái trước con này, nhận trước nè. Dạ rồi. Dạ rồi. Không bây giờ mình chưa nói. Họ đọc ra nhà gái có cái gì không thuận hoặc thắc mắc gì thì cũng xin nói ra để cho nên cho biết. Và còn nếu không có gì thì buổi lễ hôm nay thì chúng tôi đã coi như đã xong, thì cũng được xin thay mặt cho gia đình họ tộc nhà trai chúng tôi là cảm ơn với tất cả cái tấm lòng của nhà gái tạo mọi sự dễ dàng cũng như ưu ái để đến chúng tôi và tiếp xúc vui vẻ như thế này, thì chúng tôi xin thành thật cảm ơn và đồng thời đó cho rồi, cho chồng bắt tay. Vậy Nam tôi gọi gần quá chứ lúc đó anh này. Bóng dáng ai đẹp xinh cho lòng ta đang chìm đắm,
với áo dài tung tăng em bước đi lòng anh xuyên sao. Này người ơi xin dừng bước cho anh làm quen cùng được truyền cho. Nè nhà bé ở đâu cho anh xin tính em chung đường. Say quần lối về nhà thật lòng yêu sớm vậy sao, ai thèm tình ai thèm nghe anh nói. Thật là chẳng biết làm sao khi ta quen đã bao ngày rồi mà ngày chi hơi người ơi sao không cùng nhau dành bước chung đường. Nhà thì cũng đến rồi thôi, xin chào anh, mai gặp nhau anh nhé. Bóng dáng em đẹp xinh cho lòng anh đang chìm đắm thì không. Với áo dài tung tăng em bước đi lòng anh xuyên sao. Nè người ơi xin dừng bước cho anh làm quen cùng được chuyện cho. Nè nhà bé ở đâu cho anh xin tính em chung đường. Ai có quen gì anh sao tự nhiên đi cùng hướng. Đường biết thôi. Chứ nhà người ta xin tránh ra nhường em lối đi. Mà nhà em thiệt là khó, em quen anh em sẽ bị đò. Hẹn anh mai lớn lên đi, em sẽ trao anh trái tim. Chẳng biết làm sao anh yêu em yêu thật lòng mà. Ngày đầu khi mới gặp em anh như người say quên lối về nhà. Thật lòng yêu sớm vậy sao, ai thèm tin ai thèm nghe anh nói. Thật là chẳng biết làm sao khi ta quen đã bao ngày rồi mà ngày chi hơi người ơi sao không cùng nhau dành bước chung đường. Nhà thì cũng đến rồi thôi, xin chào anh, mai gặp nhau anh nhé. Con nhà ai sao mà khéo xinh, con bà hai sao mà khéo. Lòng ai nhớ nhung, cho lòng ai bồi hồi sao suy. Trong giấc mơ ôm ấp bóng hình, đem lại về mong nhớ tương tư. Lòng ngập chàng trai đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình
yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn thân em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Make a clap.
xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiệu hoa có đôi phù dê. Còn trong đời bạn bè dăm tên, và ngoài xa đã xa bị rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, đứa đầu non đứa bên vực xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình dân ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng. Màu anh hùng tô thắm sắc già, thấy màu yêu ngát trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình đôi mình. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa tràn chuyện dòng. Thì hôm nay trước
hợp nhà gái, tôi xin được phép là trình qua là họ tộc nhà trai chúng tôi á, ngày lễ cưới hôm nay chúng tôi có mang sang á, là tổng cộng là 8 mâm quà, trong đó có 2 mâm lễ và đồng thời 8 mâm lộc trước á, để cúng ông bà quá cố cũng như là sau cùng á, ông bà hiện tại chúng ta cũng dùng một miếng lễ đó để gọi là cái ngày lễ của thành hôn của tụi cháu. Thì hôm nay á, đã đến giờ chúng tôi làm lễ thì để xin được phép là cho chúng tôi là xin được phép mời anh Năm là chủ hôn của nhà gái và đồng thời là anh Năm đây là nhà trai, hai chung thông gia đứng để làm. Gì vui bằng nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống, và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời.
ông bà đến cha mẹ thì đến ngày hôm nay hai cháu đã lên dốc lên hình, ngày nay đã thành thân thì tụi cháu sẽ có phút tưởng niệm đến ông bà quá cố. Thì trước ông bà quá cố hôm nay hai cháu chỉ là bốn đáp lễ cúi đầu trước ông bà, chỉ hai cháu chuẩn bị đáp lễ thứ nhất cúi đầu, nhị lễ cúi đầu, tam lễ cúi đầu, tứ lễ cúi đầu. Thưa cô bác ông bà có mặt hôm nay, hai cháu đã làm lễ ông bà quá cố đã xong, thì bây giờ hai cháu quay mặt về phía trước là hai cháu làm lễ ông bà cô bác hiện tại, thì hai cháu quay ngay trước về phía trước là làm lễ ông bà cô bác hiện tại. Thì hôm nay tôi xin bây giờ để cho được phép là hai cháu hai đáp lễ cúi đầu chào chung, thì ông bà cô bác thông cảm cho. Như hai cháu chuẩn bị đáp lễ nhất cúi đầu, lễ thứ hai cúi đầu. Thì giờ phần đó thì bây giờ làm nhờ chú Hùng đứng sát vô được bốn người mà mạnh cái rồi nè bà ơi, giờ lên con xin chữa hình cho bà ơi nè, con ra đi nữa nè, ghế ơi trời ơi chết rồi ghế. Rồi nè giờ lên bà ơi, hai bà cũng ly rồi, con xin lại chữa hình cái à, hai bà cũng ly ơi, vô ba phân bà ơi cũng ly với bà kia, con xin chữa hình cái nè nè giờ nè giống nè. Trời ơi là trời, cũng con xin kiểu hình cũng lại giữ luôn à, giữ nè rồi nè giờ nè rồi đó à, có cái mình nói bán nghe rõ không rồi nhưng mà nó có thể được mày tiếp tục rồi tiếp tục anh này đi. Rồi mấy bà sau khi lễ nó đưa nhận lũ bác hai ơi. Rồi cầm giữ cái ly đó để con xin kiểu hình cái. Rồi đưa tiếp đi. Rồi đưa cho chú đó hai anh người cũng ly ra con xin kiểu hình đây. Rồi nè, ly đứng sát vô đó. Rồi nè bác hai ơi, dòm lên con xin kiểu hình cái. Dính chú vậy. Nắng chơi đọc chứ. Ông tử cậu giờ cũng khỏi nắng. Rồi cho mẹ rồi chú dịnh cái đi vụ đó nhìn con cái, rồi bên kia đưa cái cho cô đó. Rồi khoan, rồi hai người cũng lý nhau. Rồi nè, sát lại đây con bò nè, lấy cái nè chú ơi, dòm ra con xin ra chú hình với chú. Rồi không cảm nhận cái ly đó là cùng ly với cô cái. Rồi đi với miền em sắp vô mình ơi con đó. Rồi nè hai cô dọn lên hai cô dọn lên hai cô dọn lên hai cô dọn lên hai cô dọn lên. Rồi tiếp tục cho rồi đứng sát lên đây. Ở cái nhà nó còn nhiều nữa nè. Nãy có cứ nhìn bà mà vậy. Rồi, vô dưới sát trong đi nè. Nhà chồng đi. Rồi, sát đi đủ nè em đó. Rồi, sát đi. Để cho hai cháu á được có thần là thương yêu và hương phấn sau này nữa, thì nhờ quý vị cho chàng pháo tay để chúc mừng cho đôi tân hôn. Về xong thì trước sự kết hôn với nhau để tiếp bước xây dựng cũng như là ông bà cha mẹ ngày trước để sanh con đẻ cháu, thì ngày hôm nay tụi cháu được như thế này và cũng được có phần là cha mẹ đã chăm lo cho hai cháu từ miếng ăn và giấc ngủ hoặc giả là dạy dỗ cho tụi cháu để nên người như ngày hôm nay, là cái công sức đó không thể sao cho hết, công đức cha mẹ là như trời biển. Thì ngày hôm nay hai cháu đó, cũng là thành thân, thì
phải có là cái gọi là đáp ơn đi, là bằng một ly rượu đó, cũng là để gọi là báo hiếu. Vậy thì hai cháu dâng ly rượu để mời cha mời mẹ uống ly rượu ngày hai cháu thành thân. Vậy thì con xuống với bạn. Vậy là mời anh chị uống ly rượu ngày mai mẹ đi cô dâu, mai mẹ luôn mời anh chị. Rồi thì rồi dâu rể đứng sát cùng nhau. Cùng ly đây, rồi dâu rể đứng sát luôn. Không cảm gì quá theo. Sáng giờ chưa có biết nào. Thì anh chị á là đã uống ly rượu cho của cháu dân rồi thì cho anh nhận là bốn đáp lễ để gọi là báo hiếu. Với hai cháu chuẩn bị cúi đầu để đáp lễ cha mẹ. Lễ thứ nhất cúi đầu, lễ thứ hai cúi đầu, lễ thứ ba cúi đầu, lễ thứ tư cúi đầu. Thì kính thưa bà con, tôi xin được phép là cho cháu trước khi dỗ lên chồng, thì bây giờ để có cái đôi lời giữa cha mẹ đây có. Trầu là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao. Câu thủy chung dây trầu, câu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cao lẽ đôi dây trầu, cao buồn buồn làm sao. Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ ngày sau. Cao ấy cao thương trầu, cao ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cao ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Mặn mà duyên trầu còn quấn quýt bên nhau, trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh bên nhau, đừng để duyên lơ là. Muôn đời tình hồng bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Cao ơi cao xa trầu, cao lẻ loi buồn rầu. Tình là tình bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cao trầu, duyên tình đẹp trầu. Tất cả ông bà cô bác ở làng gái này là trước hết là một lời chúc sức khỏe. Và đồng thời sau cùng á là cũng xin đại diện cho họ tộc nhà trai chúng tôi xin cảm ơn tất cả những bà cô bác ở nhà gái tạo mọi sự điều kiện dễ dàng để cho buổi làm buổi lễ bữa nay thành công và tốt đẹp. Và đó là xin thành thật cảm ơn. Và cuối cùng cũng là rồi vô kẻ bước vô giữa kính mời là bên bà con cô bác ở bên họ nhà gái cùng với chúng tôi về bên họ nhà trai chúng tôi để trước á là biết quê hương của con em mình là về nơi tạo lập gia đình, trước là biết rồi đồng thời sau cùng chúng tôi dùng một buổi cơm một ly rượu để kết chặt tình thông gia giữa hai họ với nhau. Đó là tình thành thật xin kính mời. Và đồng thời là hôm nay chúng tôi xin được phép bước vô rồi cho chàng bắt tay luôn. Đón vu quy nắng hồng trước ngõ, em theo chồng kẻ đón người đưa. Mối duyên tơ ước tròn một đời với đêm vui ngấn lệ bồi hồi. Gót son mềm ấm nên ngày cưới, má xinh xinh trong màu áo mới. Môi em cười như đóa hồng tươi, ngất ngây trong tiếng gọi lời tình thiết tha yêu. Thật lòng mình
dịu tình vào giấc mơ thần tiên. Anh chúc em trăm năm hạnh phúc. Anh chúc em hạnh phúc trăm năm. Mai đây về vui với chồng mặn nồng bên duyên tơ tóc một lòng thủy chung. Phút chia tay trăm cài lực vắt, anh ra về ngõ tắt nhà hoang. Tiễn em đi trên rìa vừa tàn, bước em đi trước ngõ rộn ràng, vây duyên chồng hạnh phúc trăm năm. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bền lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đây những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đây những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu.
là di truyền của ông bà để lại. Thì cháu có đôi phút tưởng niệm và đáp lễ với ông bà. Thì cháu có 4 đáp lễ. Thì hai cháu chuẩn bị cúi đầu đáp lễ thứ nhất, cúi đầu đáp lễ thứ hai, cúi đầu đáp lễ thứ ba, cúi đầu đáp lễ thứ tư, cúi đầu. À, cháu Hồ Văn Hiền và cháu Châu Kiều Nhi đã thành thân. Thì hôm nay đứng trước hai họ thì xin tất cả ông bà cố gắng cho hai cháu cúi đầu đáp lễ và vai đáp lễ đầu tiên để hai cháu đầu thì hai cháu nghiêm cúi đầu. Đáp lễ thứ hai cúi đầu. Để thứ ba, cuối đầu. Để xin cảm ơn tất cả ông bà cô bác là ngày hôm nay hai cháu đã thành thân. Thì trước cái sự là hiện diện chứng kiến của tất cả ông bà cô bác thì ngày hôm nay là cháu sẽ dâng ly rượu lên để trước ông bà cô bác uống và đồng thời quý cô bác cũng xin mời về phía trước để uống ly rượu chúc mừng cho hai cháu. Rất đẹp luôn. Cô 5, cô 7 nữa. Rồi, cô 7.
hai người hai đây chưa? Đây một uống cho cha cho mẹ luôn hả? Uống đại diện mà. Rồi bên đây nữa. Nó không á, hai ta hai người ta cũng mày cầm hai đi không mày cũng cho đỡ uống thôi mà cho tại vì phải đề giáo kia uống đi uống cho con. Hót vô cho dễ uống. Rồi vậy là ngày vui của anh cháu gì cháu có cái gì hay hay đi chúc cho anh không nói. Dạ em cũng chúc anh chị cho con thuốc à. Chỉ có nhiêu thôi hả? Đầu năm mới anh chị kiếm đứa cháu nữa. À, đầu năm mới rồi sao là anh chị đủ kiếm đứa cháu mà cháu trai được nha. Rồi tôi cảm ơn cháu. Quay qua. Ngon cậu bảy. Hai ly với cậu ơi, uống hai ly hả? Dạ cậu uống hai cho mở bảy một ly bị gì ta? Nãy giờ ai thấy ta cũng đồng cặp hết trơn rồi còn ông để ém vợ bên trong thì vợ phải uống hai ly vợ. Rồi cũng ra mặt cho nên anh ơn cảm ơn cậu bảy uống. Dạ. Rồi anh chị cùng ly cái coi, cùng ly uống cái coi. Rồi cảm ơn hai vợ chồng cháu. Nhưng mà tôi nghe anh uống gì đó là nói cái gì để coi giờ anh Pháp nó nói tặng cái gì. Tối nay ngày vui của hai em mà anh sát chưa anh hai? Có gì có quà nhỏ để chúc mừng cho anh Phúc. Rồi đứng sát chưa anh hai? Hai cháu cúi đầu cảm ơn anh hai. Rồi cảm ơn hai cháu trở về đây làm lễ bà bác bố và đồng thời hiện tại cũng đã xong. Vậy thì được sự chứng kiến đây là rất cảm ơn và đồng thời cho tôi xin mời là đại diện bên nhà gái có ý kiến trong buổi lễ hôm nay xin mời đại diện. Họ gặp nhà trai, kính thưa quý ông bà cô bác, cũng toàn thể tất cả các anh chị em có mặt trong cái buổi lễ tân hôn này. Tôi cũng xin được đại diện bên họ gặp nhà gái cũng có ít lời phát biểu trong cái buổi lễ này. Cái này thì nói chung thì tất cả quý bà con cô bác cũng biết rồi. Hai cháu đó thì cũng đang công tác, đứa thì công tác ở chỗ này, đứa công tác chỗ kia. Nói chung là hai cháu đó con cát vừa tìm hiểu nhau do đó mà hôm nay đi đến cái ngày chính thức thành hôn thì nói chung thì gia đình chúng tôi cũng không có gửi gắm cái gì bởi vì hai cháu nó cũng trưởng thành rồi nhưng mà cái này thì về phía bên họ đọc ngày lái chúng tôi cũng muốn nói như thế này nói chung là bởi vì cháu nó về đây á thì cái phong tục tập quán ở địa phương này cháu nó chưa có rành do đó mà nhờ bên họ tộc nhà trai nó có cái gì giúp đỡ để cũng như bà con ở sau này nói chung là ví dụ từ cái sinh hoạt cái gia đình từ cái đối xử với bà con cô bác ở sau này thì nói chung chúng tôi chỉ có một cái nhắn nhủ gì thôi để cho cháu nó hòa đồng với cái đàn xóm của mình cũng như gia đình sau cùng thì cũng kính chúc họ tộc nhà trai cũng như quý ông bà cô bác trong buổi tiệc hôm nay vui tươi hạnh phúc và làm ăn phát đạt xin chân thành cảm ơn cho chào ông tay xin cảm ơn lời nhắn nhủ của đại diện mình trở về phía trước đã uống nước để cho hai cháu chuẩn bị chào ông tay vì em có mặt trong ngày vui của gia đình anh Năm hôm nay tôi xin được quỹ nhiệm của anh Năm là trước đầu tiên để thay mặt gia đình là gửi đến lời chào trân trọng nhất đối với tất cả bà con và tiếp tục sau đó bao nhiêu năm nay cháu Miền cũng chờ đợi và cháu Nhi cũng thế ai cũng muốn có một cái mối tình trăm năm ngày hôm nay mối tình ấy trở thành hiện thực ngày hôm nay gia đình của Năm Tây tổ chức để là làm lễ thành hôn cho con vậy thì xin tất cả bà con cô bác cho cháu nó gửi đến hai đáp lễ cúi đầu chào tất cả bà con hai cháu đáp lễ thứ nhất cúi đầu đáp lễ thứ hai cúi đầu chúc mừng ngày cháu được thành hôn
mời tất cả bà con cô bác nâng ly một ngày của gia đình anh Năm cho vui vẻ, cho mỹ mãn, rồi bà con cô bác mới được ra về, chứ nó không say là không về, đó là hết. Về xin kính chào tất cả bà con.
năm này quê ta quá chịu chơi, tiếng nổ vang ai đám cưới qua mời, thì khăn đóng áo dài đi nhậu ghé mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc hết như nhau, hai trẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh tám tôi mời anh một chén, nè cô sáu cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Vô xin mời cô bán, ta cùng giải khát cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang. Tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Uống ly này ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh tám nhìn hoài chi chỉ sao dạ, cùng ly với bà xuôi đi cái đà. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi, ngồi chiều buồn quá vậy. Uống đi nè, uống như tôi nè. 1, 2, 3, vô. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh tám tôi mời anh một chén, nè cô sáu cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Vô xin mời cô bán, ta cùng giải khát cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang. Tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Uống ly này ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh tám nhìn hoài chi chỉ sao dạ, cùng ly với bà xuôi đi cái đà. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Sang năm rồi anh cưới tiếp cái cho vui. Xuân của lòng ta là không có tôi.
với nhau, nếu ai tâm đầu ngỏ lời thì nên dai ngỡ. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này vương số lắm con, muốn cho vuông tròn nhờ anh môi giới môi mai đưa tình. Người ơi quê quán nơi nào giống nhau, tuổi tăng bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy, quen lắm hình sơ em biết ngay, chẳng ai xa lạ, chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, hiền duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Rồi tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thế người. Này vương số lắm con, muốn cho vuông tròn nhờ anh môi giới môi mai đưa tình. Người ơi quê quán nơi nào giống nhau, tuổi tăng bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy, quen lắm hình sơ em biết ngay, chẳng ai xa lạ, chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, hiền duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Rồi tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thế người. Người ơi quê quán nơi nào giống nhau, tuổi tăng bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy, quen lắm thì sợ em biết ngay, chẳng ai xa lạ, chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, hiền duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Rồi tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thêm người. Rồi tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thêm người. Còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc, em đi theo anh, em theo anh về làm sao nhà anh. Nơi nào yên mình tới và nơi nào thơ mộng nhất, anh đưa em đi, anh đưa em
theo anh về cùng đi trên khắp quê hương. Sân quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn, thênh thang dọc ngang một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung những kiếp sân ga. Sinh ra trong đời làm thân được khách đi xa. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa. Tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Chẳng bao giờ buồn, không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu em, không ai cho bằng tình yêu anh có cho em. Về đây mình sống như tiên, một con đường trắng trinh nguyên, một căn nhà bé xinh xinh, một khu vườn tình. Em là dâu ngày cưới còn anh là chú rể, mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mười hướng còn anh là trăng là bướm, anh đi nơi đâu anh đi. Còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc, em đi theo anh, em theo anh về làm dâu nhà anh. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương. Sân quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn, thênh thang dọc ngang một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung những kiếp sân ga. Sinh ra trong đời làm thân được khách đi xa. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa. Tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa. Tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Là quá xa xôi, ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Rồi mình đi kiếm nữ xanh, mình kết làm anh. Rồi mình xin khấm trúc xanh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp mãi có ai bằng ta. Tất lều lý tưởng của anh và của em. Đâu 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 em ơi. Tất lều lý tưởng của em và của anh. Đâu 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 em ơi. Tất lều lý tưởng đó ta sẽ bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền. Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiên. Tình nghèo hai đứa mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh.
đầu xanh một mối tình nồng nàn, cùng vui nơi chốn thiên đàng, sẽ đặt bên nhau ôn quái làm mơ mà. Mong ước có gì đâu là xa xôi, mong ước chỉ cần bên nhau thôi. Ngày dài đêm trôi thì dần lên ngôi, không phải gì khác rồi. Ngày hai đứa yêu nhau mong ước thật nhiều, từ ngày hai đứa yêu nhau mong ước bao nhiêu. Mong vàng hai đứa có chỉ là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp mãi dưới tơ liễu xinh. Rồi mình đi kiếm liễu xanh, mình kết làm mảnh. Rồi mình xin khấm trúc xanh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Bát mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chị ăn. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp mãi có ai bằng ta. Tất liệu lý tưởng của anh và của em. Đâu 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 em ơi. Tất liệu lý tưởng của em và của anh. Đâu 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 em ơi. Tất liệu lý tưởng đó ta sẽ bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc sẽ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Đời mình đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha. Nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn.
nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa. Giấc mơ người dấu yêu có mơ về em.
trọn đời chẳng bao giờ lìa xa nhau dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua êm đềm và tiếng cười sẽ theo ta từng ngày. Mai đây khi nắng lên ta nắm tay bước trên đường dài, đưa nhau qua khó khăn để sẽ như đôi ta mơ ước. Nhân gian luôn đổi thay từng chúng ta biết bao diệu kỳ. Nhau đến nơi hằng mơ yêu là sẽ bên nhau trọn đời chẳng bao giờ lìa xa nhau dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua êm đềm và tiếng cười sẽ theo ta từng ngày. Đêm nay con đưa chiếc bóng mà em thì ngắm sao trời, anh ngước lên trời cao, anh ngước mong làm sao em sao sáng tỏa sáng có tâm hồn anh, thì người được ta bằng mãi xanh như là trăng mai sao không bao giờ lìa xa nhau. Ngày là ngày trôi qua và tình cảm vẫn mãi theo ta dẫu mai sau dù thế nào, thì người mãi mãi lên lâu vì em mãi là một vì sao chiếu sáng trong tôi. Đêm nay em nhớ anh, em ngước lên hỏi sao trên trời. Trong tâm trí anh cũng là người yêu em nhất, không phải anh dành chọn cho em hết. Idol, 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 idol.
em hết idol. Ánh mắt ấy, tiếng nói ấy đã theo anh mỗi ngày. Kể từ khi anh gặp em, anh đã như người say. Lúc thức giấc đã thấy nhớ, đã trông mong mỗi giờ. Cả thế giới đối với anh, em chính là idol. Chỉ cần được ở bên em là anh vui. Và phải học cách để em luôn tươi cười. Đừng buồn phiền nhé, có anh rồi em ơi. Anh xin yêu em, yêu không hề gian dối. My idol, my idol. Em là thần tượng của anh. Yêu em rồi, yêu em rồi. Anh đã yêu em người ơi. My idol, my idol. Em là thần tượng của anh. Anh xin thề, yêu chân thành. Em ơi hãy cứ tin vào anh. My idol, my idol. Em là thần tượng của anh. Yêu em rồi, yêu em rồi. Anh đã yêu em người ơi. My idol, my idol. Em là thần tượng của anh. Anh xin thề, yêu chân thành. Em ơi hãy chưa cao lên trên bờ đông.
lòng thật cô đơn. Anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hồi buổi đầu cây và hồi buổi cao con chim anh mang hót câu tình tư. Một dần dần nghiêng lên em bên em, một dần ngày qua tiếng lấy em đêm. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại yêu nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu ra cây bạc nhớ con tay. Em sẽ là cô sau ngoài thành, anh được về quê tận đồi thành. Dẫu hiền nghề nào đẹp biết bao, gặp mãi cũng mừng gặp ai cũng chào. Chúng tôi đã ca khúc được mặc tên áo mới. À, xin lỗi gì các bạn cùng
có biết không em ơi, anh im sao một ngày mà cứ sao không thể cầu cớ. Thank you.
với anh, tay đàn trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh